Lily xin trình bày thơ của Mường Giang, Lại đây bình cạn ly tương ngộ. Bọn mình ngàn đứa chung trường lớp, chân đứa ra đi chẳng trở về, chân đứa sống mòn trên đất mẹ, chân thần vất vưởng bước xa quê. Bọn mình hiu hắt trên giàn lửa, tuổi trẻ làm mây giặt khắp nơi, làm có chết khô trong nắng hạ, làm cây già dù kiếp xa khơi. Bọn mình đã mất thời làm quê hương mở rộng những hàng mộ chi khóc chân xương. Bọn mình nay chẳng còn giống nhau trở lại trường, cùng lớp học xưa ta đã gặp, cùng sân cỏ bước chân thương. Hãy ngủ im đi bạn bè cũ, dưới dăm mảnh đang nuôi làm mồ đường trái hùng biệt là thế đó, không chết tuổi xanh cùng xác xưa. Hãy cứ làm chim buồn đứng hót bên dòng thác vòng khúc biên ca. Mưa rừng đẫm lúng trôi hài cốt, thảm quá trời ơi phận lính mờ. Hãy ngạo nghễ như người tráng sĩ, chân mang xiềng xích vẫn cuồng ngông, vẫn cười với giặc thù muốn mặt, làm giảng quy dân giống lạc hồng. Bọn mình ngàn đứa thời phán thiết, chân đứa băn thay từ kiếp nào còn lại mây thằng
đầu đã bạc. Đứng nhìn rồi lặng lẽ xa nhau. Xưa buổi loạn ly tình đứt khúc, nay đời dẫu bề vẫn lại đây mình cạn ly hương ngộ rồi gục bên hiên rồi.